quay lại nhanh. Sao Bi lại ra ngoài đây chơi nắng thế này hả? Sao ra ngoài nắng chơi? Hở một cái là đi chơi phải không? Ra nắng chơi về ốm thì sao đây? Alo. Em có cái bình thôi ra mình thu để anh mượn cho đỡ có cho chở đi. Lấy cái kiếm cái máy lớn đó cắt cho nhanh. Đó, còn ở ngoài đây có một cái rồi. Kế căn của em luôn. Nhá.
ơi. Bi ơi. Bi ơi. Bi ơi Bi. Bi ơi. Bi ơi. Đi này chắc lại đi nắng xuống đi chơi rồi. Không chịu đi chơi đã ruộng hôm bữa được quá. Bi ơi. Bi ơi. Đi. Bi ơi. Bi ơi. Bi ơi. Đi. Đi thôi. Đi đâu đấy ta? Bi ơi. Bi ơi. Bi ơi. Bi ơi. Có thấy con khỉ nào của chú đi ngang đây không? Không hả? Nhá. Bi ơi. Bi ơi. Bi ơi. Sao lại ra đây chơi nắng vậy? Đi vậy. Sao đi ra dưới nước thế này? Khoanh tay lại nhanh. Sao Bi lại ra ngoài đây chơi nắng thế này hả? Không biết thế là hư không? Sao ra ngoài nắng chơi? Hả? Hở một cái là đi chơi phải không? Ra nắng chơi về ốm thì sao đây? Nào, đi, đến đây nào. Trời ơi, ướt hết cả người đây rồi này. Hả? Ướt lội ra ngoài này bùn đất không? Hả? Đinh, có biết bùn đất không? Hả? Có biết dưới đây là bùn đất không?
Hả? Con đi chơi về xong về ốm thì sao? Đi bệnh viện là sao? Uống thuốc suốt cả ngày thì sao? Đi về để tắm nghe chưa? Bữa sau đi nữa anh vụt cho đấy. Cứ một chút là đi lỡ may ra đây rồi người ta bắt cóc rồi sao? Rồi đi ra đây nghịch bụt rồi sao? Khi nào muốn đi thì phải gọi anh đi chứ. Ừ? Hôm nay là về là anh không thấy nữa đâu. Không nói chuyện với Bi nữa đâu. Được chưa?